vô tham Vô tham đối với cảnh trần Là tâm tự tại, là nhân thiện lành Vô tham thì tội chẳng sanh Vô tham thì tạo phước lành vị tha Vô tham đạo đức thật thà Vô tham biết đủ chẳng xa dục trần Vô tham tu đạo chánh chân Vô tham trí tuệ thoát trần vô sinh Vô tham đoạn diệt vô minh vô tham giải thoát tự sinh luân hồi vô sân vô sân là chẳng giận hờn vô sân là chẳng thua hơn với người vô sân là chẳng ghét ai vô sân là đã trải dài từ tâm vì không bới móc lỗi lầm vì không ghen tị nên tâm không sầu vì không bọn sẻn tham cầu vì không hối tiếc u sầu không sinh Vì lòng thương mọi hữu tình Tự sinh đau khổ nên mình không sân Vì hằng nhớ đến thâm ân Nhiều đời quyến thuộc người thân với mình Vô sân với mọi chúng sinh Ở đâu cũng được thân tình yêu thương ở đâu cũng được tán dương Vì mình ban trải tình thương muôn loài Tâm hành xả Hành xả là sự trung bình Không yêu không ghét tâm mình thản nhiên Không tăng không giảm hiện tiền Ở trong trạng thái tự nhiên an lành Vì mình không có cạnh tranh Cho nên giữ được tâm hành tự nhiên vì không tà kiến đảo điên cho nên tâm được thiện hiền tịnh thanh thiện lành phiền não không sanh cho nên tâm được an lành tự do vì không sầu muộn âu lo nên tâm hành xả tự do tịnh lành vì không yêu ghét chúng sanh nên tâm an ổn trở thành tự nhiên vì tâm hướng thiện hiện tiền vì tâm tự tại an nhiên thoát trần. Vì tâm giác ngộ chánh chân. Vì tâm giải thoát bụi trần tử sinh. Vì tâm không có vô minh, có tâm buông xả, vì mình tu tâm